Hà Hồ nhí nhố bên con gái Lisa. Khoảnh khắc đáng yêu của hai mẹ con Hà Hồ khiến người hâm mộ thích thú. Mới đây, Hồ Ngọc Hà đã chia sẻ hình ảnh cùng con gái cưng Lisa khi hai mẹ con đang trên đường đi làm. Nhóc tỷ 2 tuổi mặc áo đôi với mẹ và làm biểu cảm nhí nhố. Mọi người thường gọi Lisa là bản sao Hồ Ngọc Hà, từ đôi mắt hai mí to tròn đến đôi chân dài và đặc biệt là khuôn miệng khi cười. Nhóc tỷ mang hai dòng máu Việt Nam, Thụy Điển được nhận xét càng lớn càng xinh, dự đoán tương lai sẽ là một mỹ nhân sắc sảo không kém mẹ. Theo chia sẻ của Hồ Ngọc Hà, Lisa là cô bé cá tính từ ngoại hình đến tính cách. Trong những hình ảnh được mẹ chia sẻ lên mạng xã hội, cô bé rất biết cách tạo dáng, dặn dĩ trước ống kính và chuyên nghiệp không kém gì người mẫu nhí. Từ khi mới một tuổi, Lisa đã xuất hiện trong một vài bộ ảnh và clip quảng cáo cùng bố mẹ. Khác với cậu em trai Leon có phần tinh nghịch, Lisa lém lỉnh nhưng lại khá chững chạc, rất hợp tác khi quay phim, chụp hình khiến mọi người phải ngạc nhiên và dành lời khen ngợi.